Phần 4, nhà Trần thành lập. Đất nước vô cùng khó khăn nhưng vẫn lập chiến công 3 lần chiến thắng quân Nguyên Mông. Sự thay thế sẽ chuyển sang triều nhà Hồ và suốt sau đó là những năm loạn lạc. Sau khi triều nhà Trần thay thế triều nhà Lý, Trần Thủ Độ bắt đầu xử lý con cháu nhà họ Lý. Lúc đó vua Lý Huệ Tông sau khi nhường ngôi cho con gái đã xuất gia, Trần Thủ Độ vì muốn diệt trừ hậu họa đã ép Huệ đế tự sát. Sau đó tàn sát con cháu họ Lý. Vì để hậu thế không còn nhớ đến họ Lý, đã bắt ép tất cả những người họ Lý trong nước đổi tên thành họ Nguyễn. Đối với con cháu họ Lý, Trần Thủ Độ là kẻ độc ác, nhưng đối với đất nước, ông lại có rất nhiều đóng góp và cống hiến. Vì vào thời kỳ cuối nhà Lý, khắp nơi đều xảy ra bạo loạn. Sau khi Trần Cảnh lên ngôi, Trần Thủ Độ giúp đỡ vua Trần Thái Tông dẹp loạn khắp nơi, thống nhất Đại Việt. Ông chỉnh đốn lại triều chính, giúp Đại Việt trấn hưng trở lại sau nhiều năm loạn lạc. Điều này rất có lợi cho Đại Việt vì không lâu sau đó sẽ xảy ra kháng chiến chống quân Nguyên Mông lần thứ nhất. Năm 1257, tướng Mông Cổ Ngột Lương Hợp Thai dẫn quân xâm phạm biên giới nước ta. Thế giặc mạnh đã đánh lùi quân ta. Nhờ có Trần Thủ Độ, vua Trần Thái Tông đánh bại quân Mông Cổ khiến họ phải bỏ chạy về nước. Sau trận chiến, nhà Trần đã thực hiện chính sách với Mông Cổ 3 năm cống nạp một lần. Nhưng đến năm 1284, Mông Cổ chiếm được Đại Tống, ỷ mệnh nên coi thường cống vật từ Đại Việt. Lấy cớ Đại Việt làm bị thương sứ giả cùng nhiều nguyên nhân khác, triều Nguyên giao cho hoàng tử Thoát Hoan dẫn đại quân xuất binh đánh Đại Việt. Kết quả quân Nguyên Mông thua lần 2, Thoát Hoan bỏ chạy về nước. Tại sao quân Nguyên Mông thiện chiến lại thua Đại Việt? Một phần vì lợi thế địa hình Việt Nam núi cao hiểm trở, có khí hậu nhiệt đới nóng bức nên rất dễ lây bệnh truyền nhiễm. Một phần lúc đó do nhà Trần mới thành lập đã củng cố đất nước vững mạnh, chính trị ổn định, quân dân một lòng chống giặc, lại có nhiều vị tướng giỏi. Tuy nhiên thất bại lần 2 cũng không làm quân Nguyên Mông từ bỏ dã tâm. Năm 1287, hoàng tử Thoát Hoan lại một lần nữa dẫn quân tiến đánh Đại Việt nhưng vẫn thất bại. Mặc dù nhà Trần 3 lần đánh bại quân Nguyên Mông nhưng cũng tự biết mình là nước nhỏ phải tự lập tự chủ, không phải là đối thủ uy hiếp được quân Nguyên, nếu hai bên giao chiến lâu dài sẽ bất lợi. Vì vậy sau trận chiến, vua Trần Nhân Tông lúc đó đã phái sứ giả sang triều Nguyên để thương lượng lại việc cống nạp. Triều Nguyên đồng ý nhưng vẫn ngấm ngầm chuẩn bị đánh chiếm Đại Việt. Lúc này Hốt Tất Liệt qua đời nên trong thời gian rất dài sau đó, hai bên ngoại giao hòa hợp, không phát sinh thêm trận chiến nào nữa. Sau đó triều Nguyên diệt vong, Đại Minh thay thế. Minh Thái Tổ Chu Nguyên Chương giao hảo tốt với Đại Việt, gọi vua Trần Dụ Tông là An Nam Quốc Vương. Lúc này nhà Trần đã vào giai đoạn suy thoái, chính trị hỗn loạn, gian thần nắm quyền. Vua Trần Dụ Tông hưởng lạc không màng chính sự, dân chúng đói khổ khởi nghĩa khắp nơi, cộng thêm anh hàng xóm Chiêm Thành không chịu ngồi yên. Chiêm Thành là một quốc gia cổ đại của người Chiêm, hình thành ở miền Trung Việt Nam ngày nay, nhiều lần khởi binh tấn công nhà Trần. Năm 1377, trong cuộc chiến đã ép chết vua Trần, lúc đó là Trần Duệ Tông. Lúc này Thái Thượng Hoàng Trần Nghệ Tông, anh trai của Duệ Tông đã truyền ngôi cho Duệ Tông, còn bản thân thì trở thành Thái Thượng Hoàng. Sau khi Duệ Tông chết, Nghệ Tông đưa con trai của Duệ Tông lên kế vị, nhưng sau này vị hoàng đế này đã bị Nghệ Tông phế truất để đưa con trai mình vô cùng tin tưởng là Thuận Tông lên ngai vàng. Lúc này một đại thần thân thích họ ngoại tên Lê Quý Ly cũng là người đứng sau khiến con trai Duệ Tông phải thoái vị. Dựa trên danh nghĩa của Nghệ Tông, ông hoàn toàn nắm quyền trong triều. Thực tế Nghệ Tông cũng phát hiện ra dã tâm của Lê Quý Ly nhưng đã không thể cứu vãn được nữa. Quyền lực của Lê Quý Ly dần vượt qua cả Thái Thượng Hoàng Nghệ Tông. Sau khi Nghệ Tông qua đời, Lê Quý Ly bắt đầu con đường soán ngôi đoạt vị. Ông bắt Thuận Tông phải truyền ngôi cho con trai mới 3 tuổi để bản thân phò trợ, sau đó giết chết Thuận Tông. Năm 1400, ông loại bỏ hoàng đế nhỏ tuổi cuối cùng của nhà Trần, tự mình xưng đế, xây dựng nên triều đại nhà Hồ. Ông họ Lê nhưng tổ tiên họ Hồ, nên khi soán ngôi ông đã phục hồi lại họ gốc là họ Hồ. Triều Trần biến mất từ đó. Triều Trần rất coi trọng những quan lại theo đạo Nho giáo, nên họ cũng rất được coi trọng và tôn kính. Văn hóa xã hội Việt Nam thời Trần cũng có rất nhiều tiến bộ. Nổi bật là bộ sử Việt đầu tiên Đại Việt Sử Ký đã được biên soạn. Hãy bấm theo dõi kênh Hàng Thời Gian để xem tiếp các video sau nhé.